Hôm nay đến đây thì tớ tên là Hiếu. Tớ là photographer vừa mới từ Đức về. Thì studio All White này tớ muốn làm ra để tạo ra một cái không gian để cho mọi người nói chuyện về nhiếp ảnh. Thì bản thân tớ thì tớ đã từng đi học 4 năm ở Đức. Xong rồi về cái nhiếp ảnh, nhưng mà trước đấy thì tớ không được học theo cái chuyên ngành này. Nhưng bây giờ tớ về tớ muốn là làm một cái sân chơi cho mọi người, hoặc là tạo một cái channel để mọi người có thể hiểu biết về nhiếp ảnh nói riêng hay là về nghệ thuật nói chung. Mà tớ muốn connect mọi người với nhau là một cái cộng đồng mà tớ nghĩ là nó sẽ rất là tiềm năng trong tương lai. Thì hôm nay có bạn Sơn ở đây, thì Sơn có thể giới thiệu một chút về bản thân mình không? Mình là Sơn Khoai. Đây là Khoai. Khoai. Ok. Thì tớ cũng mới vào nghề tầm 2 năm rưỡi, nhiều trải nghiệm lắm. Nói chung là tớ cũng muốn là có một cái nghề mà nó chắc chắn, thứ nhất. Thứ hai là mình mang nhiều cái sản phẩm nó tốt đẹp, nó mang cái giá trị để cho mọi người. Tớ thì trước khi tớ đi học thì tớ chụp rất nhiều những cái như là đường phố. Tớ là một thằng cũng đi thích đi du lịch ấy. Hồi trước tớ cũng có một thời gian tớ đi kiểu sau đại học thì phải tớ đi từ Hà Nội vào trong tận Hội An, đi một mình để làm bar ở trong đấy. Thì tớ hồi đấy tớ chụp phim luôn, đi động mang theo máy ảnh, kiểu mình đến một chỗ khác thì mình lại có những cái cảm nhận rất là mới. Tớ luôn luôn muốn là tớ mới đến đây tớ phải chụp lại kiểu những cái gì mà tớ rất là thích ở cái thành phố này. Từ những cái rất là nhỏ thôi, có thể là từ những cái xe ngoài đường, từ những cái cửa hàng tạp hóa, hay là từ những cái đến cột điện đi chăng nữa. Thì tớ chụp rất là nhiều street, nhưng mà sau này thì tất nhiên là tớ có đi học và tớ được hiểu, được dạy cái phương pháp là sâu hơn thì mình có một cái nhìn về con người nó không phải là ai cũng có. Nên tớ cũng chụp những người xung quanh tớ và tớ cũng chuyển dần đến thu dung. Thì hiện tại thì tớ chụp chân dung ở Đức, thì tớ chụp chân dung cho underground artist. Tớ muốn là một trong những người đầu tiên chụp lại là khi bạn này đi hát này, hay là khi bạn này mới lần đầu làm nghề. Và bây giờ tớ về tớ vẫn chưa có một cái cộng đồng nào nó được như thế cả. Thế nên là tớ cũng muốn gặp những người như cậu, cũng chụp ảnh, xem cái ý kiến của cậu về chụp ảnh như thế nào, hay là cậu cũng chụp những cái có thể là giống tớ hay là khác tớ ra sao. Thì Sơn chụp những gì? Tớ thì cũng thiên về cá nhân, về chân dung. Thì nhưng mà tớ lại có một thời gian thì tớ tìm hiểu và tiếp xúc với lại ảnh thời trang. Thì tớ cũng sẽ đưa những cái thời trang của tớ vào trong nhiếp ảnh chân dung. Thế là Sơn có chụp nữ nhiều? Tớ thì không, tớ cảm thấy là tớ chụp nam nữ, nhưng mà thường thì khách và kể cả những người bạn mình quen cái trong giới mình luôn thì cũng sẽ bảo là chụp nam đẹp hơn. Đó. Tớ thì cũng mọi người cũng khen là chụp nữ đẹp rất là nhiều. Cái mà làm cho tớ cảm thấy hạnh phúc nhất thì tớ nghĩ là 70% khách hàng của tớ sẽ thành bạn. Tất cả thành bạn, và có những người chỉ thành bạn thân. Nó hạnh phúc, nó sẽ làm cái mối quan hệ mà thành bạn bè luôn, chứ không phải là photo với khách hàng. Là hạnh phúc nhất. Tớ thì tớ nghĩ là đến ngày hôm nay thì hầu hết những kỷ niệm đẹp đối với tớ đều liên quan đến cái này. Tại vì tớ là một thằng đi đâu cũng mang theo máy ảnh của mình ấy. Kiểu đi một chuyến du lịch gia đình, tớ thường hay chọn những cái máy rất là nhỏ, như cái máy này. Thì đi đâu tớ có thể là cho một cái túi xinh, túi thốt của tớ để tớ mang theo. Và tớ có rất là nhiều kỷ niệm đẹp và bức ảnh đẹp với cả cái máy của mình, tại vì mình cứ chụp thôi, nó là như một cái kiểu hàng ngày ấy. Ví dụ như là cậu có một cái routine để hàng ngày, như là tập thể dục thể thao hay là vẽ hay là hát chẳng hạn như thế, thì dần dần thì nó cũng sẽ cái khả năng của cậu sẽ được kiểu trau dồi hơn ấy. Và cái kỷ niệm thì luôn luôn mình nhìn vào ảnh thì mình sẽ nhớ luôn là kỷ niệm. Tớ là một đứa chụp rất nhiều, nhưng mà nhiều cái ảnh của tớ nhìn lại thì hôm đấy mình cảm thấy vui hay buồn, hay là hôm đấy mình chia tay người yêu mình nhớ được hết. Tại vì cái cảm giác lúc mà mình chụp thì nó cũng rất là đáng nhớ. Chỉ từng một cái ảnh một. Và bạn bè của tớ gặp qua cái ngành nghề này cũng rất là nhiều người hay từ Việt Nam, có thể là những cái nghệ sĩ ở bên kia. Cậu
quen rất nhiều người, từ những người làm nghề may chứ không chỉ riêng là làm người mẫu hay là làm nghề chụp ảnh chung, mà họ cũng làm nhạc, họ cũng vẽ, họ cũng làm phim, họ cũng làm quần áo cho người khác nữa. Thế nên là cái ngành nghề nghệ thuật thì tôi nghĩ là để mà có một cái tiếng nói thì mọi người đều là làm nghệ thuật mà. Thế nên là cũng rất là dễ nói chuyện với nhau khi mình gặp một nghệ sĩ khác, đúng không? Đấy, thì cá nhân tớ thì tớ có cái trải nghiệm. Tôi nhớ là cái máy ảnh đầu tiên ấy mà tớ từng có ở trong đời thì cái máy đấy là máy của chị tớ, là cái máy số. Nó cũng là Nikon nhưng mà là D90. Hồi đấy tớ dùng lens 51.8 như này, máy siêu đẹp. Đây cũng là một cái máy kiểu đầu tiên mà tớ thấy là nó rất là khó dùng. Tại vì tớ dùng cái máy D90 một thời gian đấy, tớ mới nhận ra là mình không thực sự phù hợp với cả chụp số, rất là phức tạp, nhiều cái chức năng không hiểu. Thế nên là tớ được bạn tớ cho một cái máy phim, thì tớ lại đây là cái máy mà tớ thực sự mà dùng nhiều và tớ coi đấy là máy phim kiểu đầu tiên của tớ, đấy là cái Canon AE1. Cái máy phim rất là rẻ thôi, bây giờ mọi người mua 1 triệu, 1,5 triệu thì chụp phim. Cái máy đấy nó cũng rất là đơn giản, không số. Nhưng mà tớ chụp cái máy đấy, tớ gắn bó rất là lâu với cái máy đấy, đến tầm 2-3 năm đấy. Thì một ngày bọn tớ ngồi ở bầu hồi, tớ quên lúc này xong rồi quay lại không thấy đâu nữa. Xong rồi sau đấy tớ cũng có một thời gian là kiểu không có máy mà chụp, rất là buồn ấy. Đợt đấy kiểu mất cả máy ảnh, buồn quá, cạo vào đầu. Là như này mà cạo luôn? Không, hồi đấy tóc ngắn thôi. Nhưng mà lần đầu trong đời cạo đầu là vì mất cái máy đấy. Còn hiện tại thì tớ đang dùng một cái Leica Q2. Tớ đã mua được cách đây 1 năm rưỡi. Khá là chắc chùa đi. Siêu xinh. Đây tớ đã bỏ phim sau khoảng thời gian tớ chụp phim mất 8 năm thì tớ chuyển sang một cái máy số. Sau rất là nhiều máy tớ chụp từ Contact R1, R1 T2, rồi sau này tớ chụp medium format và phim bản to, phim 120 thì tớ chụp Hasselblad. Xong rồi sau này tớ không đủ tiền để nuôi cái Hasselblad đấy và tớ phải mua một cái máy Ricoh. Và sau cái máy Ricoh GR3 của tớ thì tớ có một cái Leica. Đây là cái máy mà tớ gắn bó nhất, kiểu như thế. Dùng từ trước đến nay là cái máy này mình rất là máy. Con Sơn lúc đầu cậu bắt đầu chụp là cậu có máy gì? Đây, cũng là cái máy này luôn. 2 năm rưỡi là bởi vì là thời gian mà tớ mới vào mình thì cũng ngắn mà. Thế á? Thì từ đầu đến cuối là đây, tớ được ông anh dẫn đi mua. Mình chọn cùng, bởi vì tôi không biết thì về ảnh máy ảnh cả. Thì là dẫn đi mua thì khá là ưng, bởi vì thực chất ban đầu thì nhìn thì nhiều nút quá, chả biết dùng như nào cả. Nên khi mà mình biết được đủ hết các nút của nó rồi, các cái lệnh rồi các cái tất cả mọi thứ, thì thấy là tớ hợp với Nikon. Nikon hay là ai gọi cái nào thì họ. Thì khi mà cầm vào Leica của cậu hay là Canon hay là Sony, không biết chỉnh một chút nào luôn. Canon tớ thấy hơi ngược, nếu mà tớ dùng quen Nikon tớ thấy và ít phím hơn. Tầm này rất là nhiều phím mà mình thấy quen hơn. Nhưng mà kiểu Nhật nó vẫn là một cái đặc trưng. Và cái tiếng lúc mà máy ảnh Nikon nó sập vào nghe rất là hay. Nó như là kiểu khẩu súng hả? Cái hay. Còn máy của tớ nghe thì không nghe thấy gì hết. Chụp thì không nghe thấy một tiếng động gì hết. Nó chỉ click rất nhẹ thôi. Bởi vì đây là tiếng màn chập, cái màn chập đấy nó là màn chập điện tử. Cái tiếng đấy nó chỉ là mô phỏng. Tắt đi được. Cái này là mirrorless, còn nếu cậu là DSLR thì DSLR vẫn có cái cơ chế là cái gương nó chập lại. Đúng rồi. Và nó đập cái mình chụp vào cái sensor. Còn của tớ là mirrorless thì nó nhẹ nhàng hơn. Kiểu ví dụ như là mình cầm cái máy này đi ra ngoài đường, tớ kiểu ngồi trên xe buýt hay ngồi trên tàu, tớ khá là sợ nếu mà người ta nghe cái tiếng mà màn chập kính của mình chuẩn. Tại vì ở bên nước ngoài tớ nghĩ là việc chụp ảnh người khác thì nó cũng rất là nhạy cảm ấy. Đúng. Tôi được nghe là bên nước ngoài, tôi không biết nước nào, nhưng mà nói chung là ở bên các bên nhà hát và opera thì thường họ sẽ book những photographer nào mà nó có
những dòng máy mà chụp không ra tiếng như Sony và Leica. Còn như tớ thì không giờ bụng, bởi vì chạch người ta sẽ có cái cậu chụp spot là rất đẹp. Chụp khi mọi người chơi thể thao, tớ thấy nhiều bác chụp icon chơi chụp bóng đá hay là chụp chạy điền kinh. Câu hỏi này tớ cũng đã rất nhiều người hỏi tớ là tại sao là tớ lại chọn cái nghề nhiếp ảnh. Thì cá nhân tớ thì đấy cũng là một cái trải nghiệm của bản thân tớ. Từ bé thì ở trong gia đình của mình ấy, ai cũng có một cái quyển catalog hoặc là album để nói về kiểu kỷ niệm của gia đình, ví dụ như là bố mẹ mình dẫn mình đi chơi, chụp ảnh lại mình hồi bé chẳng hạn. Hay có những hội bạn chơi với nhau rất là vui. Tớ cũng cầm máy lên từ rất sớm, không có một cái máy ảnh từ đầu, nhưng mà tớ cũng muốn chụp bằng điện thoại để lưu giữ lại cái kỷ niệm cho mình thôi. Đôi khi mình nhìn lại kỷ niệm này mình cảm thấy là ồ, hồi đấy mình thật là trẻ con, hay là hồi đấy mình có cái kiểu chuyến đi vui ấy. Thì cái nhiếp ảnh đến với tớ từ đấy, và tớ đến nhiếp ảnh này đâu. Ngay từ ban đầu thì tớ không biết nhiếp ảnh là gì, không thích được luôn. Nhưng mà đến cái trước tớ là một freelance model actor. Nhưng mà cậu đến bằng cái nghề actor xong rồi làm sao mà cậu tìm tòi học hỏi nó? Tớ biết là cái diễn biến rất là dài. Thì đại loại là tớ mất tầm nửa năm, gần 1 năm để đi học trong Sài Gòn. Và ra đây thì đại loại lúc đấy tớ không còn dùng tay nữa. Và khi mà bước vào thì tớ không có model, mình không có tiền, mình không có model, mình không có cái gì hết. Cái này tớ nghĩ là những người bắt đầu sẽ rất dễ phải phạm phải, tại vì mình nếu mà không có một cái circle hay là cái network thì hôm nay làm một cái clip ngắn để chia sẻ với cả cho mọi người là tớ với Sơn cùng làm chụp ảnh thì bọn tớ cảm nghĩ gì và những cái giới thiệu về bản thân của mình. Và tất nhiên là để làm được cái này thì tớ cũng được hỗ trợ từ rất nhiều người. Cảm ơn anh Hoàng ra đây. Anh Hoàng là người nhuộm tóc cho tớ và cũng kiểu cho tớ ngồi ở quán cà phê của anh ấy luôn. Anh ấy có đèn sẵn cho tớ mượn. Và cảm ơn Na vì đã cho Khoai mượn máy ảnh. Love you, see you, bye.